mình ở trên núi, núi cao, cao lắm không à, núi cao. Và núi này có gấu nữa, sáng nay bên đường có gấu. Hôm nay là ông sếp của mình đang đoạn đất cho mình đi trên mình làm bọt. Sâu rừng cây âm tù có rất nhiều động vật và có gấu. Thank you.
và thế là mình cứ quằn và làm.